Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Rock F2P. Và mới đây thì trong tựa game Rise of Kingdom, nhà phát hành đã cập nhật một bản trang bị mới vào game. Vậy hôm nay chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu xem bản cập nhật này có lợi và có hại như thế nào. Và mình biết rằng video của mình tuy ra hơi chậm so với bản cập nhật nhưng có còn hơn không, phải không các bạn? Đầu tiên mình sẽ nói về những điều chỉnh mà mình cho rằng là có lợi với tất cả người chơi ở trong tựa game Rise of Kingdom này. Thứ nhất đó là việc mà thời gian sản xuất vật liệu của các bạn không thay đổi, nhưng số lượng vật liệu các bạn sản xuất được mỗi ngày được tăng từ 10 lên 15, tương đương với việc mỗi ngày nếu trước đây các bạn chỉ sản xuất được 80 vật liệu thường thì hiện tại các bạn sẽ sản xuất được 120 vật liệu thường. Thì với việc mà chênh nhau 120 trừ đi 80 là 40 vật liệu thường, tương đương với 2,5 vật liệu lam mỗi ngày. Thì điều này tương ứng với việc mà các bạn có được cái quà hàng ngày của VIP 16, thậm chí là nhiều hơn, khi mà ở VIP 16 thì mỗi ngày các bạn sẽ được 2 rương lam. Thì hiện tại cái búp này trong game mình nghĩ là khá là lớn, bởi vì đa số người chơi trong game các bạn sẽ nhận được nguyên vật liệu thông qua cái tính năng sản xuất vật liệu hàng ngày này là nhiều. Tính năng thứ hai được cập nhật ở trong thay đổi lần này đó là các bạn sẽ được bổ sung thêm rương mảnh thiết kế tùy chọn ở xanh lá và rương mảnh thiết kế tùy chọn xanh lam. Thì hai rương này các bạn sẽ hoàn toàn có thể mua được bằng tài nguyên trong game, nên là gần như mình có thể nói là hai rương này là miễn phí. Thì khi các bạn mở hai rương này, các bạn sẽ được chọn những mảnh bản vẽ tương ứng, và cứ 30 mảnh thì các bạn sẽ được một mảnh bản vẽ hoàn chỉnh. Thì ở đây cái tính năng mảnh bản vẽ xanh lá thì có lẽ là sẽ thích hợp hơn cho những bạn mới chơi, mà mình sẽ đề cập nhiều hơn về cái mảnh bản vẽ lam này. Thì với mỗi tuần các bạn có thêm được 15 mảnh bản vẽ, đồng nghĩa với việc 2 tuần các bạn sẽ có một bản hoàn chỉnh. Và thật ra đồ lam trong game này không phải là yếu, mà những đồ lam các bạn có khả năng luyện lên talent thì nó lại rất là ngon. Cụ thể ở một số vị trí như sau. Ở vũ khí thì chúng ta sẽ có là cung và bộ binh, là hai đơn vị được hưởng lợi từ cái việc mà mua được cái rương trang bị đó. Thứ nhất đó là cung, chúng ta sẽ có búp là 8% phòng thủ cung, và ở bộ binh chúng ta sẽ có búp là 8% máu bộ. Thì nếu mà chúng ta so với hai món đồ tím mà không có talent, ví dụ như là cái hoa anh đào Fukubuki này, thì các bạn có tấn công 13%. Nếu cái khiên này các bạn lên talent, đặc biệt là đồ lam trong game các bạn sẽ lên talent dễ hơn. Thì cái khiên lam talent này cũng không thua thiệt quá nhiều so với cái kiếm mà không có talent. Còn đương nhiên đồ tím mà đã có talent thì dù gì đi nữa thì tiền nào của nấy, thì chắc chắn là nó sẽ nhỉnh hơn so với đồ lam. Tương tự là cái gậy mất mát này, nếu các bạn lên talent thì phòng thủ nó cộng cũng không phải thua quá nhiều so với cái kiếm cộng phòng thủ cung này. Đặc biệt là nếu chúng ta so sánh về khoảng thời gian và số lượng vật liệu bỏ ra, thì số lượng để luyện một món tím như thế này các bạn sẽ tốn rất là nhiều, cũng như là thời gian để các bạn tích mảnh bản vẽ tím, so với việc là các bạn luyện một món lam. Tương tự thì chúng ta cũng sẽ có đó là ở mảnh bản vẽ ngực. Thì cái áo ngực xanh cho cung này mình đánh giá là cũng không thua, thậm chí là còn ngon hơn nếu mà nổ talent so với cái áo tím của cung nếu mà không nổ. Tiếp nữa chúng ta sẽ có ở vị trí là cái quần. Thì cái quần cung này lại tiếp tục là một lựa chọn nếu nổ talent là bằng chỉ số so với cái ống giáp chân hồi sinh này. Thì nếu chúng ta nhìn qua về những cái ô như thế này, chúng ta sẽ thấy rằng có vẻ như cung thủ sẽ có lợi hơn ở bản cập nhật này. Những món lam của cung trong game thì cộng chỉ số sẽ tốt hơn. Và tiếp đó là bộ binh. Khi mà bộ binh thì chúng ta cũng được hưởng lợi từ cái khiên cũng như là cái giày này. Thì có vẻ trong ba đơn vị quân thì trang bị lam của kỵ binh là có vẻ là thua thiệt nhất, khi mà chúng ta chỉ có cái mũ kỵ này là ngon. Cái vũ khí lam này nếu mà so với vũ khí tím thì nó dở hơn rất là nhiều, bởi vì cộng công. Đương nhiên là mình sẽ không đề cập đến cái vấn đề là các bạn luyện nó dễ hơn nhé, mình chỉ nói về chỉ số thôi. Thậm chí là cái bao tay này chúng ta còn không có một cái bao tay nào chuyên cho kỵ, mà có một cái bao tay lộng gió thì nó lại là nửa kỵ nửa bộ. Ở quần thậm chí là chúng ta còn thảm hơn, khi mà chúng ta không có một cái quần nào cho kỵ binh luôn. Chúng ta có 3 cái quần lam mà lại một cái quần cho farm, một quần cho cung, một quần cho bộ, rất là thiệt thòi. Ở giày kỵ binh tiếp tục lại có một cái giày lộng gió, nó cũng không thật sự là chuyên cho kỵ. Thì có thể nói là đối với những bạn mà chơi set lam thì các bạn chơi cung sẽ được hưởng lợi, tại vì những món lam của cung khi mà các bạn nổ talent thì không thua thiệt quá nhiều so với những món tím mà không có talent. Tiếp đó là bộ binh, và cuối cùng là kỵ binh. Khi mà kỵ binh thì thật sự những món lam của kỵ mình đánh giá là không quá ngon. Bù lại thì các bạn lại có kỵ binh thì các bạn có thể xài một số món màu xanh lá này thì cũng rất là tốt, ví dụ như cái kích tiên phong này. Tiếp theo thì chúng ta có rương trang bị cũng được cập nhật thêm rất là nhiều phần thưởng ngon.
Thì ở những video trước mình có nhắc các bạn là nên để dành cái chìa để mở rương trang bị đến bản cập nhật này, các bạn hãy mở. Thì hiện tại bản cập nhật chúng ta đã có thể mở được nguyên liệu cam ở trong game, và nguyên liệu cam này cực kỳ ngon. Và nếu mà nói về tỷ lệ thì chúng ta có thể xem tỷ lệ cụ thể. Thì ở cái chi tiết phần thưởng rương trang bị này lại hoàn toàn không đề cập đến việc là các bạn có thể nhận được trang bị cam với tỷ lệ là bao nhiêu, khi mà vật liệu trang bị ở đây sẽ để chung chung là khoảng 40%. Thì bây giờ mình sẽ test cho các bạn luôn. Thì theo như đa số người chơi mở ấy, thì với số lượng chìa là 142 như này, thì mình thấy là đa số họ sẽ nhận được khoảng 2 cái vật liệu cam. Thì mình sẽ cùng xem nhân phẩm mình như thế nào. Bây giờ chúng ta đi mở thôi. Một vật liệu cam, tăng tốc khá nhiều. Ở đây thì chúng ta có mảnh bản vẽ nguyên. Mình nhận được khá là nhiều mảnh bản vẽ trang bị tím nguyên, khá là ngon. Ok, như vậy thì các bạn có thể thấy là với 142 chìa đôi trang bị thì mình mở được một nguyên liệu cam thôi, có lẽ là khá là xui. Thì mình sẽ đi qua tính năng tiếp theo. Và sau đây thì chúng ta đến với một cái tính năng mà cũng đã được thay đổi trong bản cập nhật vừa rồi và cũng đang gây ra rất là nhiều tranh cãi ở trong cộng đồng. Thứ nhất đó là tính năng rèn. Thì hiện tại tính năng rèn các bạn có thể thấy ở đây là sau lần rèn thứ nhất cùng một món trang bị nhé, thì các bạn sẽ được tăng thêm 11%. Lần rèn thứ hai 11%, thứ ba 11, thứ tư 11 và lần rèn thứ 5 các bạn sẽ có 100% tỷ lệ rèn thành công. Ở trước khi cập nhật đấy thì chúng ta sẽ có ở thứ hai, ở thứ nhất, ở lần rèn thứ nhất thì chúng ta vẫn là 11. Nhưng lần rèn thứ hai sẽ là 22, thứ ba là 33 và thứ tư là 44%. Thì phía Lilith lúc đầu họ tính bỏ cái tính năng là cộng dồn phần trăm rèn thành công này đi để đổi hẳn sang tinh luyện. Nhưng mà sau đó khi cộng đồng phản ứng thì cuối cùng họ lại quyết định là giữ lại, nhưng lại thay đổi ở cái mô tả ở đây. Thì một câu hỏi mà mình đặt ra đó là Lilith không hề nói rằng họ sẽ giảm tỷ lệ xuống, họ chỉ nói là họ giữ nguyên. Như vậy có vẻ như đây sẽ là một cái lỗi mô tả nhiều hơn là cái việc mà họ thay đổi tỷ lệ. Tức là trước đây thì tỷ lệ chúng ta có thể hiểu nôm na là tỷ lệ 11, 22, 33, 44 và 100. Thì ở đây có thể mô tả ở đây họ đã ghi sai. Đó là lần rèn thứ nhất 11%, lần rèn thứ hai sẽ là 11 cộng với 11% lúc đầu là 22%. Tương tự ở thứ ba, thứ tư chúng ta sẽ cộng thêm 11% này vào. Thì như vậy tỷ lệ rèn ở đây là không hề thay đổi. Và mình nghĩ như vậy thì sẽ hợp lý hơn so với việc họ giảm tỷ lệ. Bởi vì ngay từ đầu thì phía nhà phát hành họ đã thông báo rằng họ không thay đổi tỷ lệ nha, họ giữ y chang. Mà chúng ta đã biết rồi, Lilith là một chùm trong cái việc lỗi mô tả nha. Tại vì họ vốn là một công ty Hồng Kông, thì khi mà họ mô tả họ sẽ dịch sang tiếng Anh rồi dịch sang tiếng Việt, nó rất là lung tung. Nhưng hiện tại trong cộng đồng thì có nhiều người nói rằng đây là một cái việc mà giảm tỷ lệ, khi mà kể cả cộng đồng người Trung ở trong liên minh của mình thì họ cũng nói rằng tỷ lệ này bị giảm đi. Còn cái này chúng ta nên chờ thông báo chính thức từ nhà phát hành. Bởi vì mình nghĩ rằng không phải ngẫu nhiên mà tất cả là 11. Nếu chúng ta so lại với bản cũ thì chúng ta sẽ thấy rằng đây là một lỗi mô tả thì sẽ hợp lý hơn. Và cùng với việc mà thay đổi tỷ lệ rèn như vậy thì chúng ta sẽ có thêm một tính năng mới là tính năng tinh luyện. Thì để sử dụng tính năng tinh luyện, các bạn có thể ấn vào món trang bị trên tướng và các bạn ấn vào nút tinh luyện như thế này. Thì ở đây mình đã có tỷ lệ tinh luyện là 25/100. Thì các bạn có thể thấy ở đây là với mức độ 25 thì các bạn sẽ có 59% là được cộng thêm 25 tinh luyện nữa, và 30% cộng thêm 50. Và để nhảy lên 100% tức là có talent thì tỷ lệ là 11%. Thì có một lưu ý ở đây đó là cái tinh luyện ấy, khi mà các bạn đập một món trắng tinh, mình sẽ ví dụ ra cái mũ của mình đi, thì tỷ lệ nó sẽ khác nha, là 29, 30, 30, 11. Còn khi mà các bạn có tinh luyện, cấp tinh luyện mà cái điểm tinh luyện càng cao ấy, thì cái tỷ lệ này nó càng thay đổi. Thì ở đây thì mình sẽ không đi sâu vào việc phân tích là cái nào có lợi, cái nào có hại. Mình chỉ nói một cái điểm duy nhất mà mình không thích ở bản cập nhật này. Đó là phía nhà phát hành họ đã để tính năng tinh luyện và tính năng luyện trang bị mà có cộng dồn cái tỷ lệ ra talent ấy cùng xuất hiện ở trong game. Nó sẽ khiến cho hai cái tính năng này bị chồng chéo lên nhau, và phía người chơi họ sẽ rất là khó để đưa ra quyết định rằng nên luyện một món mới hay là nên tinh luyện một món cũ. Thì đây sẽ là một cái mình nghĩ là không hợp lý. Thì nhà phát hành ra tính năng tinh luyện bởi vì họ cho rằng nhiều người chơi không thật sự hiểu cái việc mà tỷ lệ đập đồ ra talent, dẫn đến có nhiều người cho rằng là chúng ta phải mồi, có phải là phải đập như thế này, công thức này nọ thì lên. Thì họ quyết định là đổi qua tính năng là tinh luyện để người chơi dễ hiểu hơn. Cũng như là nhà phát hành họ muốn người chơi là không phải chịu cái cảm giác bị mất đi một cái gì đó khi mà các bạn phải rỡ món trang bị bạn đang có và đập lại. Thì quyết định là họ ra cái hệ thống tinh luyện.
nhưng mà vô tình nó lại gây ra một cái sự càng khó hiểu hơn trong cộng đồng, đó là chồng chéo lên nhau. Thì để về vấn đề mà tinh luyện một món trang bị thì chúng ta sẽ có đây là tinh luyện một món tím, các bạn sẽ cần một cái bản vẽ hoàn chỉnh và vàng. Còn tinh luyện một món cam thì các bạn sẽ cần một mảnh bản vẽ cam và một nửa số nguyên liệu mà các bạn bỏ ra để đập cái món cam đó. Thì cái này thì những video trước mình cũng đã phân tích ngay từ đầu, từ trước khi game nó cập nhật rồi. Còn việc mà hiện tại mà nhà phát hành phải làm như thế nào thì mình nghĩ rằng việc họ mô tả nó chính xác hơn cũng như là dễ hiểu hơn, chứ thực sự họ ra cái bản cập nhật tinh luyện trang bị này nó lại còn làm nhiều người cảm thấy khó hiểu hơn nữa. Nhưng mà dù sao đi nữa thì mình cho rằng tính năng tinh luyện này sẽ không thật sự ảnh hưởng tới đại đa số người chơi game Rise of Kingdom, đặc biệt là tính năng mà tinh luyện trang bị cam. Khi mà mục tiêu của tất cả những người chơi nạp ít hoặc là không nạp thì về cuối game các bạn chỉ cần sở hữu một set trang bị cam cùng 2 món phụ kiện huyền thoại cam là đã quá là khỏe rồi. Và vừa rồi là video về những điểm lợi cũng như điểm hại của bản cập nhật trang bị vừa qua. Thì các bạn nhận xét như thế nào về hệ thống tinh luyện này? Cá nhân mình thì có lẽ là ở những clip sau mình sẽ test đập đồ cam cũng như là đồ tím cho các bạn xem. Còn video của mình đến đây là kết thúc rồi. Nếu các bạn cũng là người yêu thích tựa game Rise of Kingdom thì đừng quên cho mình một nút like và đăng ký kênh. Ở đây mình sẽ cập nhật tất cả những video mới nhất cũng như hướng dẫn các bạn về một số tính năng mới ở trong game. Đây mình sẽ mở luôn cho các bạn xem là 51 cái chìa vàng. Mình đang còn thiếu khoảng 36 cái tượng CM là mắc. Đập luôn. Ê, ngon luôn. Tuyệt vời. 12 tượng CM, tuyệt vời. Cái này là còn ngoài cả dự kiến của mình cơ. Mình còn sợ được có 5 tượng. Ok, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau nhé.